Chào tất cả các bác anh chị quay lại với Nắng Nhân Tây Nguyên TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác anh chị ơi. Thì hôm nay thì có một sự thay đổi. Tại vì tối hôm qua giờ thì có Tây Nguyên nó bước vào có một trận mưa nhẹ các bác anh chị. Mưa từ rắc từ tối hôm qua giờ vào ngày sáng nay thì vẫn đang còn tiếp tục mưa bay bay. Thì em ra vườn thấy có hiện tượng này. Đấy. Bắt đầu là có sự tháo mắt. Đấy, tháo khớp của bông sầu riêng các bác chị, là như mấy cây này. Đấy, bây giờ sẽ đi kiểm tra. Đấy các bác chị thấy không? Đấy rồi. Ở ngoài kia thì chưa thấy nhá, mà trong vườn này các bác chị nhìn là có hiện tượng rồi này. Đấy, chuyện gì đến nó sẽ đến rồi đó các bác chị. Mình không mong muốn nhưng mà bắt đầu là có hiện tượng tin không vui được đấy. Thì có một chút mưa thôi mà nó có ảnh hưởng đến bộ hoa của mình. Hiện tượng này thì chắc khả năng là em phải ra mua cái thuốc điều hòa sinh trưởng về để mà xử lý cho nó điều hòa cái nội tiết tố ở trong cái thân của nó, cho nó đấy. Trong có cái hiện tượng như này là mới bắt đầu này. Đấy, chưa biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Đây, mới một chùm này là thấy nó bị nặng hơn các bác chị. Đấy, là rớt được mấy bông đó. Còn phía mấy cái bông to to này thì chưa thấy gì hết. Đấy, mới hôm qua thì mưa. Đến bây giờ hiện tại nước mưa vẫn đang đọng trên lá này các bác chị này. Nó vừa này. Đấy, hạt sương mưa bay vẫn đang đọng này. Sang cây bên này các bác chị, xem cây này có nó có rụng không. Đấy, cây này cũng có này, cũng bắt đầu thấy rụng tháo khớp này. Bây giờ mới bắt đầu có hiện tượng. Cây có cái không phía trên cao này. Đây, phía trên thì thấy vẫn chưa có hiện tượng gì mấy, chỉ có mấy bông phía dưới này. Đấy, phía dưới này có hiện tượng này. Thấy chưa? Cái cây sau này nó có. Đấy, cây này cũng có luôn nha các bác chị. Nó rụng đất, có cái bông teo luôn này. Đấy, vừa hiện tượng teo bông luôn. Nó mà khi mà nó mà đã tháo khớp thì nó tháo hàng loạt luôn các bác chị. Tháo hàng loạt luôn là coi như xong luôn. Bây giờ bông đây đang đổ mật nó ra này. Xem cái cây sau này. Đấy, cái sau mà sốc mà mưa mấy hạt là thời tiết thay đổi, là nhiều khi hiện tượng này không thể tránh khỏi. Đấy, tí nó ra ngoài vườn ngoài kia rồi em sẽ kiểm tra thử coi ngoài kia nó có hiện tượng không. Ngoài kia thì đã có một số bông nó đã xô nhụy rồi. Đấy, với cơn mưa đầu mùa mà đã có hiện tượng là sốc nhiệt các anh chị. Đấy, bây giờ thì mời tất cả các bác anh chị cùng xem thử mấy cây sầu riêng ở ngoài vườn ngoài này thì nó có bị tháo mắt khớp giống như cái sầu riêng ở sau nhà, 3 cây sau nhà không anh chị. Cỏ thì em cũng đã tiến hành phát hay dọn cho nó sấp xuống gần mặt đất rồi anh chị. Hồi trước thì để cho tốt thì nó che bớt, còn bây giờ thì phát thì vẫn phát để cho nó che đất, nhưng mà nó sấp xuống còn sát mặt đất này chị, để cho nó làm mát bộ rễ. Còn phía mặt trong của cái thằng gốc thì em đã đánh sạch để làm cho nó khô thoáng. Cái này khi
ấy xong là bữa sau em sẽ lấy cái chổi em sẽ quét lùa mất cái rác này đi các anh chị, cho nó ra ngoài đi, để cho cái trồng phần gốc này, để cho nó có cái độ thoáng. Khi bắt đầu là vô mùa mưa này thì nhiều khi nó mưa đột xuất cái là làm nhanh cho nó nhanh khô, chứ để lớp cỏ giống như hôm trước thì nó giữ ẩm lâu thì sợ là nó lại dư nước. Đấy, nhiều khi khổ thôi. Sốc nhiệt trời, trời Tây Nguyên bây giờ lúc nắng gắt, bây giờ lúc lại mấy bên đây không biết ảnh hưởng gì, nó lại mưa mà làm cho mấy cái sầu riêng cho vải bông trong nhà thấy rụng rụng rồi, nên là bây giờ cũng sẽ ra ngoài đây thử coi, xem coi mấy cái sầu riêng ngoài này nó có rụng giống như trong nhà không. Đấy, bây giờ các bác anh chị cùng đi vỗ sầu riêng, cùng nông dân nhé, cùng nông dân Tây Nguyên. Đấy, đọt thì vừa rồi em đã tiến hành, đợt trước thì xịt một lần nhẹ và đợt sau là xịt nặng hơn một xí. Thì 2 nắp các bác chị, 2 nắp thì thấy cái đọt này thì nó có hiện tượng là ngưng lại này. Đấy. Còn một số mà lá mà nó giống như đây, nó chuẩn bị mở này, thì đợt tiếp những lá nào to thì em sẽ cho nó mở và làm ra lá. Còn những lá nào mà nó nhỏ quá các bác chị, nó nhỏ quá thì tăng cho nó rụng luôn. Đấy, trên kìa, thấy không? Đấy, đọt ra đây luôn. Nhưng mà nó chừng lại các chị, trước mất phóng này mình phải phun cái thuốc vào là nó đứng lại. Đấy, đọt ra cỡ này mà nếu mà nó sổ nhụy ra cái thì chắc khả năng là bông không còn gì nữa có gì. Bây giờ sẽ tiếp tục tiếp theo thì bây giờ nó đứng lại rồi này. Đấy, các bạn chị nhìn thấy nó đứng không? Nó cong cong cái lá, bởi vì này có mưa nên là nó ấy, chứ còn nó cong cong cái lá nó lại, bên mình sau là tăng thêm liều cho nó thì nó sẽ rụng những cái lá non này, cho nó rụng luôn đi. Đây, những lá trước này nó mở bây giờ là nó già luôn này. Đấy, nó già lá luôn. Lúc nào mà làm xong mà nó già lá, nó cứ xấu nhỏ nhỏ này thôi, mà nó già lá là ok, nó không cạnh tranh dinh dưỡng nữa. Đấy, nhỏ mà già rồi này. Nên bây giờ xong thăm vườn xong là em sẽ xịt cho mấy cái tiêu các chị, mấy cái tiêu nó rửa vườn cho nó luôn, xịt bằng đồng đỏ nhé, để rửa cho tiêu với sẵn ở đất với ở tán ngoài của cái sầu riêng già này. Thì mình cũng sẽ tiến hành phun luôn, phun phủ cho nó luôn, để cho nó giảm bớt nấm của anh chị. Đấy, ống thì đã lấy ra này, sẵn rồi. Hôm nay tranh thủ đi xịt sớm để cho nó mát. Bây giờ xem tình hình sầu riêng như thế nào rồi, biết đường mà xử lý. Đấy, thì cũng trận mưa cũng khá, nó làm đủ để sốc nhiệt rồi các anh chị. Bông thì trên thì đó bất cứ lai rai sổ, và những cái sổ trước này thì hiện tại bây giờ thì chưa thấy nó có hiện rụng rồi. Đó, sổ trước là vẫn có tháo khớp rồi các chị này. Đấy, đọt bên ngoài nó phóng là vẫn còn một cái. Nên những cái nào mà sổ trước thì phải chấp nhận thôi. Một là còn giữ lại, hai là nó rụng, đây mà chịu thôi. Đấy. Nói chung là đây ở ngoài đây thì 2 cây thì chưa thấy có vấn đề, chỉ có cái bông sổ ra thì mới bị rụng. Cái này con bông sổ ra nó có rụng không? Đấy, mật cổ sầu riêng nó ra luôn này, mà sổ ra mà hôm qua nó rắc mưa như thế thì chắc khả năng là nó không đậu đâu. Đấy. Tạm thời thì sổ ở đây, ngoài đây thì vỗ thì chưa thấy có hiện tượng gì nha các anh chị. Đấy, chưa thấy có hiện tượng gì hết, hy vọng là nó không sao cả. Ở vườn nhà thì đã có hiện tượng tháo rụng rồi. Đấy, bổ sung thêm canxi để chắc cuống mà nó rụng rồi thôi chứ. Tính là cây này cũng sổ 5-6 bông gì đó này. Bông này cũng chuẩn bị này, 2 bông luôn. Đấy. Nên là em sẽ tiến hành em chặn tiếp cho nó một lần nữa, nặng liều thêm cho nó rụng hết những cái lá non đi. Còn những cái lá mà to mà nó mở rồi thì em sẽ mua thuốc về em tăng cường thêm
thuốc già lá cho nó nhanh. Thì bây giờ cái thời điểm này bông của mình nó ra lung tung cái này, cái số ra sau ra đồ lung tung này thì bây giờ làm sao mà biết được nào mà theo mà chờ được các bác chị. Bông trước này nhiều hơn này. Đấy, số bông trước nhiều hơn thì bây giờ phải chấp nhận thôi. Chấp nhận mình đẩy cái bông trước đi, để bông trước, bông sau thì nó cứ theo được từng nào thì theo nha các bác chị. Chứ bây giờ mà chờ cho bông sau to thì bông trước này nở mất, mà lấy bông sau thì bông trước lại nhiều hơn. Đấy, có. Đấy, 2 cây này thì cũng ổn với 2 cây phía ngoài thành 3 cây rồi. Đây là 2 này, 3 này, 4, 5 cây rồi. Đây, hồi xưa là cứ trồng 2 hố cà chết như hố cà này, hố này và hố kia chết, rồi trồng 2 cây vô ăn chơi, bây giờ 2 cây đều lên đẹp hết. Đấy, nên là em thấy 2 cây nó vẫn phát triển tạm thời thì mình thấy nó phát triển vẫn cái này nhá. Nhưng mà sau này ví dụ nó mà vô kinh doanh lâu dài rồi thì nó chắc chắn sẽ đan xen nhau, một cây này nó phủ hết mất. Nhưng mà lúc đó thì mình sẽ tiến tiếp. Bây giờ sầu riêng đang có giá thì cứ tạm thời ăn rồi đã. Biết đâu lỡ một cây này nó chết hoặc là cành nó chết thì lấn sang cái cây khác cho nó bù qua bù lại, cho nó mình đỡ khoảng cái đất trống nhá, do diện tích của mình ít nên đang thử nghiệm coi nào. Đấy, này. Để đang chuẩn bị xịt này, bỏ vô cái phin này xịt đồng đỏ đó bác chị. Đấy, rửa vườn cho mấy cái tiêu với mấy cái chân dây ở phía ngoài đường biên đó, cho nó đỡ nấm, với lại là những chỗ nào mà cái sầu riêng già tán em phụ luôn cho nó sạch nấm. Còn không biết là xịt vô bông này thì nó có ảnh hưởng gì không, cũng chưa dám, đang sợ chưa dám xịt vào trong bông này các chị. Thì nếu mà xịt được trong bông này mà trước khi thời kỳ mà sổ nhụy thì nó sẽ sạch nấm, sạch vi khuẩn. Đấy, tại vì đồng là nó diệt khuẩn quá chứ. Nên sẽ lấy thang em tỉa bớt những cái bông phía trên kia và xem 2 cái vết xì mụ trên kia nó có ổn không, có phải xử lý lại và quét thêm vôi. Đấy. Trước khi ấy thì dẫn cô bác anh chị đi tham quan lại một vòng. Đấy. Tán mình cắt đi, bây giờ cành nó nhăn mập cho các anh chị. Bây giờ là tiêu em chạy em phá ra nữa là thời gian nữa là tán nó phụ đều thôi. Đây, như cái cây này. Cây này hồi trước là nằm đây một gốc tiêu thôi. Đấy. Bây giờ cây thì em đang căn để đào hố xong bắt đầu mới chặt cây gòn ra cắm xuống cho nó sống để mà rời tiêu ra vùng biên để cho nó chắn gió. Đấy, các anh chị nhìn thấy chặt cái này đi thì cái khoảng không này nó không bị ảnh hưởng gì hết. Dần dần nó sẽ lấn tán nó đều luôn, tán cây này cũng đều luôn. Cây này thì lá cũng ok rồi. Đấy. Đây, cây này là sổ bông trước nhất này, xem coi như tình hình nó nào. Đây. Vừa sổ và vừa các bác chị có nó rụng không? Đấy, chưa thấy rụng. Cái sổ ấy ra mà nó vẫn nằm nguyên si là ok. Cái này gần sổ hết rồi. Đấy, mấy ngày nữa là sổ hết rồi. Một số sổ rồi mà vẫn đang nằm nhá, chưa thấy nó hiện tượng nó rụng, nhưng mà không biết thế nào. Đấy, trên kia cái kiểu sổ mới rồi, đó trên kiểu sổ này. Nhưng cây này em đếm sơ cho các bác chị xem coi cây này nó sổ được bao nhiêu bông rồi. 2 này, 5 này, cây này phải 10 mấy 20 bông rồi. Đấy. Còn một số là nứt ra nữa kìa. Đó, đứt. Trời ơi. Trời. Rồi vừa rồi thì đã chặt ưu tiên cái này, nó chặt cái gốc tiêu gần sát cho nó trước. Đấy các bác chỉ nhìn bây giờ cái khoảng này nó trống trơn luôn, thấy chưa? Thì không biết lấy cái cành nào đây để mình níu cho nó ra được phụ cái tán thế này. Nên em đang định là kéo một trong 2 cành kia sang đây mình bớt một xí cho nó đỡ chồng lên nhau. Sợ kéo nổi cơ, mình dây mình cột cho các chị. Đấy, khoảng trống này bây giờ các chị nhìn này, chặt đi cái gốc tiêu đi rồi bây giờ thì đó.
thân lép mất một bên tán luôn. Đây là của việc lạm dụng này, trồng chen và ăn nhiều thứ đấy. Ăn nhiều thứ nên bây giờ nó mới bị hậu quả mất lép một nửa tán sầu riêng. Đấy, lại tiếp tục sang thế này. Ở ngoài này thì chưa thấy có hiện tượng rụng nhé, ngay cả cái bông sổ ra rồi mà cũng chưa thấy rụng các chị. Có một bên ngoài kia có một bông thì nó bị rụng thôi, là kiểu gì nó phải có rụng sinh lý chứ không chạy được nào được. Nhưng mà nó chưa thấy có hiện tượng, mà trong vườn này có hiện tượng đấy. Nên là mình phải thăm vườn thường xuyên, có biết cách xử lý. Thì khi mà nó rụng nhiều quá là buộc phải xử lý bằng ra mua thuốc và về điều hòa sinh trưởng để mình điều hòa cho nó ổn định lại. Bởi vì nó vừa sốc nhiệt, sốc thời tiết, rồi sốc đủ kiểu trên đời ấy. Nên là mình ăn sầu riêng khó tính lắm. Đây, cái này vẫn chưa rời ra được. Đấy, chặt khô rồi. Giờ cái tán đi phát là mấy cái tán lá sầu riêng nó sẽ đẩy ra luôn. Đọt này, đọt nó sung cây đợt đẩy ra. Đấy, khiếp chưa? Đấy. Này em phải tiếp tục tăng cường thêm một lần nữa cho nó nặng liều thêm cho nó rất là non luôn. Vẫn có hiện tượng quắp lá, queo lá nha các chị, nhưng mà phải cho nó rụng luôn. Chứ bây giờ có cây như cây bên kia đó, cái đó thì bây giờ nó bung nhiều rồi, bây giờ mà mình không ấy là, nhưng cây đó trên đó thì lại đọt phía trên thì queo hết rồi nhá, mà cây này vẫn ít đọt hơn này, ít đi đọt hơn. Đây các chị nhìn này, đó, đọt nó có hiện tượng là queo đọt hết chưa, là khả năng là kịp để cho nó sổ. Chứ bây giờ mà nuôi dưỡng thêm bổ lá, chỉ cần một cành cái tầm 2 cặp lá được thôi, đến 4 cặp lá, chứ không được hỏi gì nhiều, để cho có cái lá mới để nó cung cấp dinh dưỡng cho nó tốt hơn. Còn cái lá già thì kém hơn, nuôi trái sau này là khó. Đấy, cây này cây suy này, coi để có tình hình coi như thế nào. Đấy, cây ở trên vườn của ông già thì không thấy đọt đi mấy quá chị, trước thấy có đọt rồi hay là ông chặn rồi chứ. Đấy, đọt không có nhá. Này có số lượng ít đây, nhưng lá này mỡ rồi này. Không, cái này bây giờ chỉ làm già lá là được thôi, nhưng mà thấy ít đẩy bộ lá hơn so với dưới vườn. Đây, các bác chị nhìn này, hương gió này nó cũng đánh cho tạ tơi cái đọt trên nữa rồi, nên là mà thấy đọt vẫn ít. Những thời kỳ này mấy đọt mà đi ít thì này. Sáng nay ông già mới rửa nước cho nó trôi cái nước mưa của nhà thì chưa rửa. Thì em đang xịt cái đồng và vậy đó, với lại là vừa rồi tưới nước sau nên là phải ngưng nước lại cái đã. Bây giờ vừa mưa ướt này, mưa đất này, mình vừa rồi mới tưới nữa, bây giờ mà tưới thêm vô nữa thì nó lại dư nước, nó lại đẩy mùi giáo ra nữa tiếp nữa, rồi bông nó lại xốc nhiều nước quá, hay lại rụng nó cũng chết dở, cũng mệt. Đấy. Dàn hoa trên nhà các bác chị nhìn theo, hoa đều, cành to mà hoa chỗ nào cũng có nhá. Đấy. Nhưng mỗi tội là bị gió đánh táp mất cái hướng đông rồi, hướng mặt trời mọc. Vừa buổi sáng là ảnh hưởng trực tiếp của ánh sáng mặt trời. Đấy, vừa là gió nó thổi nên tạ tơi nó, đây là giống kiểu mình chặn đọt rồi. Để em sẽ bước vào xịt đồng đỏ cho nó, để bảo vệ nấm cho những cây xung quanh, bớt đi để khỏi tấn công vào những cây sầu riêng lớn này nhé.
Cũng may là không ngoài này chưa có thấy rụng. Này các bác chỉ còn xem lại mấy cái lá hôm trước này, hôm trước cái chỗ lá này là gần chỗ thùng phi nhá. Bây giờ thùng phi thì nó rời sang bên phía kia để múc nước cho gần. Bây giờ là này các bác chị nhìn những cái lá này, đó những chắn lá hôm trước nó chuẩn bị mở này, bây giờ thì nó đã mở rồi, thấy không? Đây, 2 này, 4 này, đấy, 2 lá này kiểu gì nó cũng mở ra mà không có mình đốt rụng luôn này. Bước vào pha thuốc và xịt cho nó nhé. Xịt bằng máy thì nó khỏe hơn, motor một đồ điện có sẵn đây nó là dập nó khỏe, khỏi xịt đau lưng mệt. Bây giờ em sẽ xịt phủ qua bên lá của cái sầu riêng bên ngoài của bác chị, rồi mấy cái tiêu. Đấy, xịt cho nó sạch với là dưới gốc luôn. Sầu riêng thì mình xịt bên ngoài thôi bác chị, cho nó phủ sơ bên ngoài cái cho nó đỡ nấm đỡ đồ bên ngoài lá cho già, cho nó hấp thụ dinh dưỡng cho nó dễ, và xịt dưới gốc luôn. Đấy. Hôm qua phát cỏ phát đồ nữa mình xịt cho nó sạch cái nấm nó khỏi xâm nhập, nó bay lên trên lá trên đồ sầu riêng nha các bác chị. Sau khi xịt xong một vòng hết cả những cái tán lá cây sầu riêng cho trái, bên ngoài phủ một lớp các bạn chị, để cho nó diệt bớt trong rêu. Còn cũng chưa dám xịt vô bên trong, tại vì cũng chưa biết đồng có xịt vô ảnh hưởng gì hoa không, em không dám. Nếu mà xịt được vô trong cả bông thì càng tốt nhá, nhưng mà sợ là xịt nó rụng, sốc nó rụng, nó mất công nữa. Em chỉ xịt phía ngoài tán lá phủ bên ngoài thôi, để cho nó bớt trong rêu, để cho nó sạch trong rêu. Thì sau cái bộ lá nó hấp thụ mạnh khỏe thì mình sẽ làm trái sướng hơn, mập hơn. Còn cũng đã xịt xương ở dưới gốc để cho nó diệt nấm ở dưới gốc hơn các bác chị. Nhưng mà bây giờ đang còn vẫn dư cái thuốc trong đồng trong kia nhiều, nên là em sẽ chơi cái này. Đấy, chơi trực tiếp này xịt cho nó nhanh. Đấy, cái này xịt này nó nhanh hơn các bác chị. Cái này mà các bác chị đi bón phân qua lá, xịt trực tiếp qua lá ướt đẫm, rồi phun gốc tưới gốc, rồi là chơi cái này là khỏe nhanh. Đấy, các bác chị nhá. Các bạn chỉ có bóp là nó rải ướt hết. Đợt này ưu tiên cho những cây còn dư, để ưu tiên cho những cây mà làm trái mình xịt đậm ở dưới này cho nó chết nấm nhé, diệt nấm bớt. Để trước khi mà sổ nhị thì sẽ không có con nấm nào nó sẽ tấn công được. Đấy, mình phòng không biết có hiệu quả không, hay là đã có ai làm kiểu này chưa, nhưng mà cứ thử điểm đi. Cái gì mình cảm thấy mà ổn thì mình cứ làm thử coi các bác chị. Biết đâu được nó diệt khuẩn thì nó sẽ diệt được hết toàn bộ những nấm hoặc là những cái này kia cho mình luôn thì càng tốt. Đấy, đây là cũng phải đánh đổi. Nếu có chuyện gì mà xảy ra với bông thì cũng các anh chị cũng biết rồi đấy, thì cũng đành chịu thôi. Nhưng mà mình chấp nhận thử nghiệm để biết sang năm mà nó không hiệu quả gì, nó không có vấn đề gì thì mình lại tiếp tục. Trước khi vào thời làm bông sổ nhị thì mình sẽ xịt cho nó một đợt đồng đỏ nữa. Đấy, đây hình thức là thay vì tưới luôn cho nó luôn các chị. Đấy, tưới nhẹ cho nó. Bây giờ trở đi là em sẽ cắt nước dần nhé, giảm bớt lượng nước lại. Đấy, phủ ngoài tán luôn. Cái này thì nấm còn thì nó cũng bớt đi. Đây là dưới gốc này, dưới gốc đây là cũng nấm rồi nhé. Đây là mình xịt qua gốc luôn. Đây các bác chỉ có ý kiến gì về cái vấn đề xịt đồng đỏ này qua
bổ tán lá bên ngoài với cái đất. Tại hôm qua cũng làm cỏ, phát cỏ nó là đất nó văng lung tung đó, là sẵn là mình rửa mình diệt nấm luôn. Đấy, các bác chỉ có hợp lý không thì cho lời bình luận nhé. Đấy, sau khi xịt đồng đỏ diệt khuẩn diệt nấm cho lá, cho xung quanh đất và cái tiêu, thì bây giờ em sẵn bỏ cái vòi nước vô trong cái bể nước này các bác chị, và hút cái nước của nó để đi rửa cái nước mưa. Xem các bác chị xem cái vòi này đi rửa bông như thế nào, có hiệu quả không. Đấy, cái này là làm được đủ thứ việc nhá, vừa rửa bông vừa xịt tưới đạm cá, tưới thuốc, tưới các loại được, rồi đi bón phân qua lá, xịt cái này cũng ok luôn các bác chị. Đấy, đây là rửa bông. Đấy, các bác chị muốn mặn thì để nén phát là bóp mặn. Đây, sẵn hôm qua nó mưa thì mưa đầu mùa thường là đạm với axit nhiều các bác chị, nên là mình sẽ rửa qua cho nó xuống bớt. Đấy, cho nó trôi bớt cái axit đi. Còn cái số lượng bông mà nó nở đây thì có lỡ mà nó có rụng bông nào thì tôi cũng dáng chịu thôi. Đấy, tưới phân, tưới thuốc, rửa bông. Cái này mà rửa bông rồi sau này các bác chỉ đi về bắt đầu là thời kỳ xạ nhỉ á, cầm cái vòi này và mình đi tưới mồi ở trong các cái gốc này, xung quanh gốc này. Người ta bảo là từ gốc này trở ra cái tầm 50 phân, gần mét gì đó, thì mình sẽ tưới đây này. Đấy, tưới này cho nó ẩm cái lớp đất, hoặc là mình tưới xương đậm bên ngoài cho nó ẩm cái lớp phủ mặt ở bên trên cho nó ẩm đất một xí, đừng cho nước nhiều để cho nó sốc nước thôi. Là mình dùng cái này để mình tưới đúng hiệu quả các bác chị này, thấy chưa? Đấy, các bác chị mình đi tưới gốc, tưới về mùa làm xạ nhỉ, mà dùng cái này đi tưới cho nó đúng bài luôn. Số lượng ít nhé, còn số lượng nhiều thì các bác chị dùng bét phun cho nó dễ, chứ còn đây là với làm với những vườn mô hình ít thì cái này em thấy có hiệu quả, vừa đi xịt cho lá cũng hiệu quả. Đấy, rửa bông cũng hiệu quả nhé. Rửa bông thì chắc các bác anh chị nhiều người dùng cái này rồi. Còn những cái đây giả sử như em bị bơm nước nhưng mà em sẽ tưới phân qua lá cho nó thì cũng dùng này. Cái này hơi tốn thuốc một xí nhưng mà nó ướt đậm nhá. Đấy, các bác chị thấy không? Đấy, mình sẽ phủ được hết toàn bộ cái lá đậm luôn. Nó đây là giả sử là em phun thuốc nhé, phun bón qua lá. Đấy, này thì nó sẽ trôi được cái phần nước mưa xuống, giảm axit trên cái bộ hoa cho mình luôn. Đấy, một công đôi việc luôn, vừa xịt rửa bông và đồng thời là xịt xử lý rửa vườn, rửa nấm cho nó, và đồng thời nữa là giảm bớt được cái lượng nước nó rớt xuống cây này. Tại vì cái vừa rồi có mấy hạt mưa và đọt thì của nhà đang đi rầm luôn, nên là phải chặn, trên thì đã hạm chặn rồi thì dưới mình phải cắt nước lại để cho nó dừng, chứ không có nếu dưới nước mà đang đi tiếp thì cái đọt này nó tiếp tục nó mở ra nó phóng tiếp thì mình là phải tiếp tục chặn tiếp, mệt. Đấy, các bác chỉ nhìn thấy đọt nó có cái này thì vết xì mủ của nó thì thấy cũng khô mà sao lại nó cái mủ nó vẫn xì ra hay sao mà thấy nó long loang xuống dưới này các bác chị. Đây là kiểm tra thử, với lại một số bông hôm trước chưa trên cao không có thang thì cũng làm chết cành lên các bác chị, thấy chưa? Cái chỗ này là phải xử lý lại rồi. Khô thì nó vẫn khô rồi đấy nhá, nhưng cái chỗ cành này nó chết xong là nó xì xuống cái chỗ này luôn, nên mình phải cạo lan rộng ra thêm, và đồng thời mình sẽ quét vôi thêm cho nó. Cái trên này thấy, cái trên này nằm ngay cái trạng này chưa xử lý được này, bây giờ có lỗ này thì sẽ gọt bớt đi,
và xử lý cho nó luôn. Đấy, trên cao này bông ra sâu quá chị, sẵn có thang được thì tiện bớt cho nó luôn. Đấy, những bông lá này, những bông cạnh tranh dinh dưỡng đây, bông lá này đấy, thấy chưa? Đây lá luôn, bông thì mập to, bớt cho nó thừa lại. Nó trên này thì cũng để một số thôi. Đây hôm nay thì cái chống rung này để hôm trước mở ra thử xem thử coi bên trong nó có cơ cấu như thế nào. Đây là những lá này là hút dinh dưỡng nhiều đây, cần bơi thì mở ra thấy cái dây nó hơi quằn quằn, cái tự nhiên ráp vào. Đấy, ráp vào thì nó lại được. Bây giờ thế thì chống rung, bây giờ thế lại rung lại được là bán gì, không biết được bao nhiêu lâu thôi. Đấy, cái này kia hơi với chị, mong hắn được thêm thời gian lâu nữa để cho mình xài đấy, chứ bây giờ chưa ấy mà đã hư rồi. Đấy, lại sợ bông, giờ phải lấy nối với cây sang. Toàn những chồi bông lá không này, các chị này. Đấy, bông này thì nó hút dinh dưỡng thì không dở luôn, phóng dài ra luôn này. Những bông nó gọi là bông cạnh tranh dinh dưỡng này. Cạnh dinh dưỡng nó hút hết cái dinh dưỡng, nó buộc mình nó tháo khớp vào dưới. Cái thang này chắc chị đứng được mặt phía bên này một chút thôi, còn bên kia phải dùng cái cây khèo này. Nếu xa quá thì phải dùng cái cây khèo mới ấy được. Đây, toàn những chồi bông lá quá chị, không biết là cái này ít bông vặt đi rồi nó có ảnh hưởng. Sau mình chuyển lửa không khó, vặt luôn. Bung ngập chưa? Đây có phải bông lá không bác chị, hay là bông bình thường? Đấy, sát trong gốc. Dàn diễn viên điện tử này chăm sóc nó mệt quá. Mấy cây nhà là bắt đầu là thấy nó có hiện tượng sổ tháo mắt cái là thấy cũng hơi lo lắng rồi các bác chị. Đấy, tỉa bớt này, hai cùm này, tỉa bớt cùm luôn các bác chị. Đã chưa? Đấy, chưa lại 3 chùm thôi này, 3 chùm nó là ớn rồi, để cho nó mập cái hoa ra. Mình tham nhiều quá thì nó cũng ốm hoa. Đấy. Cái thế nó cũng khó đứng, tay cầm máy quay nó nên là cũng hơi khó làm. Đấy. Đây này, những cái lỗ mà hốc sâu này các anh chị. Đấy, chỗ cành bẻ ra là sau này mấy chỗ này là dễ bị xì mù lắm, nó ăn sâu vào trong. Để cành thì nó cũng ăn sâu, mà không để cành là nó cũng ăn sâu. Đấy, thừa bớt à, thừa quá thì đến lúc nó rụng không có cái để mà sơ cua thì nó buồn nó để nó tháo khớp. Chứ bây giờ mình vặt đi rồi nó lại không có cái gì để cho nó tháo khớp nữa, phải tháo hết mấy cái cần ăn của mình đi nữa thì cũng dở. Đấy, cần nhỏ nhưng mà thôi cứ để tạm nó rồi sau rồi tính.
Này, hai chồng gần nhau này, tỉa bớt đi. Đấy. Bên kia thì bây giờ phải dùng bớt là dùng cái khèo mà khèo thôi. Này, bớt đi. Đấy. Bớt cho nó khỏe cây. Đấy. Thưa thế là sau bông nó nào ra bông đó nó mập này, nó sẽ chọc xuống cành dưới này, bẻ bớt cành này đi. Cành nhỏ nhưng mà thôi tới để nó đại, nó ăn được thì không nó chết kệ nó. Đấy. Có nhiều nhà họ mạnh tay lắm, họ tỉa sắt bón luôn. Tỉa là gọi là mình thấy là mình như mình mới tập làm rồi, là mình nóng ruột luôn. Nhưng người ta quen rồi, vì người ta giữ được cái lượng bông lượng trái, người ta sẽ kiềm hãm được cái sự phát triển đọt rồi. Nói chung là người ta biết kỹ thuật rồi, nên là người ta dám để lại ít để đỡ cạnh chân dinh dưỡng, và họ chăm sóc để giữ được cái lượng hoa đó thì họ mới dám vặt hết. Còn mình thì chưa quen, chưa biết kỹ thuật nên là cũng không dám vặt. Đây, cái này nằm chùm này. Đấy, bớt bớt này. Đây. Hai cái bỏ một cái đi. Đấy. Đấy, sau khi bỏ một cái quá thì nhìn thấy thoáng ba nhánh này. Cho cái đầu bên ngoài này một cái nữa là thành 4. Cái đầu này cành nhỏ mà bây giờ đu nhiều, nhưng mà thôi kệ, tạm thời như thế đó. Phòng hờ cái đó. Đấy. Cành nhỏ mà đu nhiều quá. Đấy, thưa thế thôi. Đấy. Ăn xong cành này nó chết luôn. Cành vừa nhỏ rồi vừa ấy nữa thôi cho nó chết được. Đây, giờ thì ở bên này. Cái này là sau này nếu mà có là nó sẽ đụng vào cành này các bạn chị. Bỏ luôn. Để cho nó lấn ra ngoài đi. Đấy. Đây, một chùm này. Bên này một chùm nữa. Gần nhau. Đấy. Rồi, để đây. Để từng này này. Đó, thừa đấy. Sau này tiếp tục. Sau này là còn tuyện nữa chứ không phải không tuyện nữa các chị. Còn rụng, còn tuyện, còn tháo khớp nữa. Tháo khớp vừa khỏi mất công mình khẩy thì nó được. Tháo mà nhiều quá thì cũng chết dở. Cái 3 cây sau vườn là bắt đầu có hiện tượng là tháo đấy. Thế nó nằm mấy cái trạng này như là trái không khéo là nó lại đậu như quan chị. Rồi mình cứ để đó, lỡ mà nó ấy mình nó nuôi sát gốc. Còn phía ngoài này thì bỏ này, bỏ bớt đi chân thưa này. Đấy, để cho mấy thằng trên nó đây. Này, có một số nó cũng bị rụng này. Đấy. Bỏ đi phía ngoài đi. Đấy, phía ngoài nhiều bỏ đi. Đây, trừ mấy cái gần sát đây. Cái ngoài này cũng bỏ luôn. Đấy. Để lại từng đó thôi. Trên cao thì còn một chút nữa thôi. Đấy, còn một ít bên phía này này. Với tay không tới được. Để lấy cái cây nó khỏe. Thế là tạm ổn rồi.
đối với này, cái này hơi gần này, bộ cái này đi đấy, nó thua đó đấy, cái cành này gần gốc rồi, bông này to hơn xíu bỏ luôn này, cái bông nhỏ này, bông này thưa này, nó khoảng trống ra luôn, thoáng. Nhưng thấy có một số người là họ vặt đây này, đây gần sát là vặt hết cái này, chưa lấy đúng một chùm, lỡ mà xui nó trồng rụng hết một loạt cái thôi toang luôn. Thế là thôi kệ đi, chưa biết làm để cho ăn chắc thôi. Cạnh cần dinh dưỡng thì sau này sẽ lấy dinh dưỡng bù vào. Rồi vậy là xong một buổi làm việc của một nông dân. Các công việc chia sẻ với anh chị cái sự thay đổi của sầu riêng sau cơn mưa Tây Nguyên đã về rụng, tháo khớp và cũng đã xử lý chặn đọt. Thì đọt thì bắt đầu là cũng thấy có hiện tượng là queo lại hết rồi đấy, thì trên kia là đọt nó queo lại hết rồi đấy. Các bác chị thì có để ý kỹ không đấy, sau 2 ngày là đã bắt đầu là có hiện tượng queo rồi. Còn những số nào mà nó mở ra và nó nhỏ này, nó mở ra thì nó nhỏ thôi các anh chị đấy, thì còn số nào nó thì em sẽ tiến hành làm giả lá để cho nó kịp với cái bông trong kia đã sổ rồi, một số rồi chia sẻ với anh chị cùng xem giải trí. Rất cảm ơn tất cả các bác anh chị đã đồng hành và rất mong các anh chị ủng hộ, tương tác, chia sẻ, đăng ký. Cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Hãy cùng dàn diễn viên điện tử của kênh Anh Tư Nguyên TV tiếp tục đồng hành hết mùa sầu riêng này, coi xem những cây sầu riêng này nó sẽ đi về đâu. Xin cảm ơn.